Ngô Lỗi nhận loạt nghi ngờ về diễn xuất. Ngô Lỗi đang là một trong những nam diễn viên nhận nhiều phản ứng tiêu cực của khán giả sau khi bộ phim mới Giữa Cơn Bão Tuyết lên sóng nhưng không có thành tích tốt. Xét những tác phẩm trước đó, netizen cho rằng chính bản thân Ngô Lỗi cũng không thực sự nổi bật. Ngô Lỗi, ngã ngựa, với Giữa Cơn Bão Tuyết. Sau khi Giữa Cơn Bão Tuyết phát sóng với thực tích bết bát, mọi tranh cãi bắt đầu đổ dồn về Ngô Lỗi. Tuy được trả thù lao cao mất nhường và thời lượng lên sóng ưu ái nhưng nam diễn viên vẫn không thể hút người xem, ngược lại còn bị chê bai vì diễn xuất quá gồng, thiếu tự nhiên. Có thể thấy Ngô Lỗi luôn cố gắng tạo tương tác hóa học với bạn diễn. Trước đó, anh chàng cũng thu về lượng lớn fan couple khi diễn chung với Triệu Lộ Tư, Châu Vũ Đồng. Tuy nhiên lần này, sự không ăn nhập trong phản ứng của anh và Triệu Kim Mạch khiến những cảnh tình cảm, gần gũi trong phim trở thành thảm họa. Đa phần người xem đều cho rằng ngoại hình lẫn thần thái của Ngô Lỗi còn quá trẻ con, không phù hợp với các vai diễn trong phim ngôn tình hiện đại. Về mảng điện ảnh, Em Trai Quốc Dân cũng không có nhiều thực tích nổi trội. Ngô Lỗi không có tài năng, phải nhờ bạn diễn gánh phim. Theo cư dân mạng, ngoại trừ Tinh Hán Sán Lạn và Lang Gia Bảng, không thể nghĩ ra thêm được tác phẩm hay nhân vật tiêu biểu nào của Ngô Lỗi. Bản thân hai bộ phim này cũng hot nhờ Triệu Lộ Tư và Hồ Ca. Bản thân nam diễn viên không có diễn xuất quá tốt hay độ thảo luận cao. Theo lý giải của netizen, Ngô Lỗi chủ yếu dựa vào hình tượng sao nhí nên có độ nổi tiếng nhất định với công chúng, còn thực tế lúc phim chiếu thì chỉ ở mức trung bình. Sau màn diễn xuất kém trong phim Giữa Cơn Bão Tuyết, Ngô Lỗi bị đánh giá, so sánh không giữ được phong độ cũng như đàn anh Dương Dương. Ngô Lỗi từng được xem là thần đồng diễn xuất. Ngô Lỗi tham gia diễn xuất từ 5 năm tuổi, góp mặt trong nhiều bộ phim truyền hình lớn của Trung Quốc như Tiểu Na Cha trong Bảng Phong Thần, Phi Lư trong Lang Gia Bảng, Dương Quá lúc nhỏ của Thần Điêu Đại Hiệp 2014, Dương Lục Lang thuở nhỏ của thiếu niên Dương Gia Tướng. Ngô Lỗi từng được gọi bằng biệt danh Em Trai Quốc Dân hay thần đồng diễn xuất. Trong sự nghiệp của mình, nam diễn viên có khoảng 100 bộ phim lớn nhỏ. Tuy nhiên, vài năm trở lại đây, sự nghiệp Ngô Lỗi phát triển chậm lại do việc lựa chọn phim chưa đúng thế mạnh và diễn xuất kém tiến bộ. Nếu như Vương Nhất Bác, Tiêu Chiến ngày một có sức hút thì dường như Ngô Lỗi vẫn chật vật giữ tên tuổi của mình. Từ năm 2018, bắt đầu với dự án Đấu Phá Thương Khung, Ngô Lỗi đã được giao vai nam chính, dứt bỏ hình ảnh sao nhí. Nam diễn viên liên tiếp được trao tay những bộ phim được đầu tư lớn. Thế nhưng với hình ảnh trưởng thành vẫn còn non nớt, Ngô Lỗi không thành công trong việc xây dựng hình tượng mới của mình. Bước chuyển mình với Tinh Hán Sán Lạn sau loạt vai diễn không thành công, giữa năm 2022, dự án Tinh Hán Sán Lạn đã vực dậy sự nghiệp của nam tài tử trẻ. Trong phim, Ngô Lỗi đóng vai chính Lăng Bất Nghi là một tướng quân thiếu niên tính cách phức tạp. Nam tài tử đã đầu tư rất nhiều công sức cho vai diễn. Theo Sina, Tinh Hán Sán Lạn là lựa chọn khôn ngoan của Ngô Lỗi khi giúp anh chiếm được tình cảm của người xem. Ngô Lỗi nổi tiếng từ khi còn nhỏ, đến nay, anh hầu như không vướng xì căng đan nào về đời tư, giữ cho mình hình tượng đẹp, sạch sẽ và ý thức trách nhiệm với nghề. Chính vì thế, dù phong độ lên xuống không ổn định nhưng anh vẫn có lượng fan hâm mộ nhất định. Từ sau diễn trong Tinh Hán Sán Lạn, nam tài tử được kỳ vọng sẽ bứt phá hơn trong sự nghiệp. Sai lầm với Giữa Cơn Bão Tuyết. Ngô Lỗi và Triệu Kim Mạch đã có sự hợp tác lần đầu trong bộ phim Giữa Cơn Bão Tuyết. Tưởng rằng đây sẽ là một dự án thành công khi hội tụ dàn sao nổi tiếng nhưng bộ phim lại không gây được tiếng vang như kỳ vọng. Thậm chí, vai nam chính của Ngô Lỗi còn nhận về rất nhiều lời phê bình. Khán giả nhận xét, Ngô Lỗi còn quá non nớt để đóng kiểu phim tình cảm này. Trải nghiệm cuộc sống của nam diễn viên chưa đủ, để có được sự lý giải đủ sâu sắc. Ngoài ra, hình thể của Ngô Lỗi cũng bị nhận xét là không đủ trưởng thành nhưng lại cố gồng mình để bắt chước dáng vẻ trưởng thành. Việc gồng cứng thể hiện qua mọi cảnh quay của Ngô Lỗi khiến nhiều người nghĩ đến cách diễn của Dương Dương trong bộ phim Khói Lửa Nhân Gian của tôi. Nhiều khán giả đánh giá việc lựa chọn sai hướng đi khiến anh bị thất thế như đàn anh Dương Dương. Trước đó, Dương Dương từng gây tiếng vang với loạt phim Thanh Xuân Vườn Trường, nhưng khi chuyển sang dòng phim khác, anh lại bị chê bai thậm tệ. Theo Sina, diễn viên Dương Dương từng trở thành tâm điểm chỉ trích của khán giả với diễn xuất tệ hại trong phim Khói Lửa Nhân Gian của tôi. Không chỉ bị chê bai diễn xuất, Dương Dương còn khiến khán giả ngán ngẩm khi không chịu tiếp thu góp ý và thường xuyên vướng tin đồn đóng phim nào, yêu, bạn diễn đó. Nhiều năm lăn lộn trong làng giải trí,
Chưa bao giờ vai diễn và hình ảnh của Dương Dương lại gây nhiều tranh cãi, phản ứng tiêu cực như qua phim Khói lửa nhân gian của tôi. Việc lựa chọn phim không phù hợp khiến Ngô Lỗi, Dương Dương đều bị chê bai, sự nghiệp bị ảnh hưởng.